Xin kính chào quý vị và các bạn. Chúng ta lại gặp nhau trong chương trình Ấn tượng Việt Nam phát sóng trên kênh truyền hình VTC10 Net Việt. Quý vị và các bạn thân mến, jazz đã có lịch sử 100 năm trên thế giới, song dòng nhạc này lại mới xuất hiện ở Việt Nam cách đây hơn 25 năm và dường như vẫn chưa thực sự có được chỗ đứng trong lòng người yêu nhạc Việt. Đó là một thử thách không nhỏ đối với làng nhạc jazz Việt Nam, đặc biệt với những nghệ sĩ quốc tế khi chọn vùng đất này để thực hiện đam mê của mình. Tuy nhiên, chưa bao giờ họ từ bỏ ý chí muốn chinh phục khán giả Việt bằng chính dòng nhạc này. Trong chương trình Ấn tượng Việt Nam kỳ này, chúng ta sẽ cùng lắng nghe những chia sẻ của một nhạc sĩ đến từ Vương quốc Anh, người mà gần 10 năm sống và làm việc ở Việt Nam, ông đã cảm nhận được sự thay đổi và tiến bộ từng ngày của thế giới jazz ở đây. Chúng ta sẽ đến với chia sẻ của ông ở phần sau của chương trình, còn bây giờ là những tin tức văn hóa nghệ thuật nổi bật trong tuần qua. Trung tâm hỗ trợ phát triển tài năng điện ảnh TPD, Hội Điện ảnh Việt Nam phối hợp Đại sứ quán Mỹ tại Việt Nam vừa tổng kết dự án 10 tháng 10 phim tài liệu. Sau hơn 10 tháng thực hiện, 10 bộ phim tài liệu ngắn đã được hoàn thành. 10 bộ phim xoay quanh các đề tài xã hội như bình đẳng giới, cộng đồng người đồng tính, song tính, chuyển giới, quyền phụ nữ, quyền trẻ em. Các bộ phim hoàn thành cũng góp phần ghi nhận công sức của các tác giả trẻ đã hoạt động không ngừng nghỉ trong suốt 10 tháng tham gia dự án. Danh sách 10 bộ phim thuộc dự án gồm Sao Bình không lấy chồng của tác giả Phạm Minh Hà, Nhà đối diện của tác giả Lê Mỹ Cường, Mẹ con Hà của tác giả Phạm Thu Lê, Nhà có ba mẹ con của tác giả Vũ Thị Hương, Dành tặng ông Điều của tác giả Nguyễn Hiển Anh, Con hươu non của tác giả Lê Thu Minh, 19 của tác giả Lê Hoàng Ánh Ngọc, Những người ẩn trốn của tác giả Nguyễn Văn Hoàn, Đá nở hoa của tác giả Nguyễn Ngọc Thúy, Sống chạy của tác giả Dương Ngân Linh. Đi cà phê với cả đứa bạn mà bảo học cùng đại học để bàn về công việc ấy, em nhớ. Hội Nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam vừa chính thức phát động cuộc thi ảnh nghệ thuật quốc tế lần thứ 8 tại Việt Nam năm 2015. Sự kiện mang tầm quốc tế được tổ chức 2 năm một lần tại Việt Nam này, được Liên đoàn Nghệ thuật nhiếp ảnh quốc tế và Tổ chức nhiếp ảnh không biên giới Pháp bảo trợ. Cuộc thi là dịp để Hội Nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam thúc đẩy hoạt động sáng tạo trong nhiếp ảnh, xem xét, đánh giá hoạt động thời gian qua, đưa ra định hướng cho nhiếp ảnh thời gian tới. Cuộc thi dành cho tất cả các nhiếp ảnh gia trên toàn thế giới, có 4 nội dung chung cho ảnh màu và đơn sắc, gồm tự do, phụ nữ và việc làm, khoảnh khắc thăng hoa và tĩnh vật. Mỗi tác giả được lấy một tên dự thi và gửi tối đa 4 ảnh cho một nội dung. Đặc biệt, dịp này giải thưởng phụ sẽ được trao cho những tác giả là người quốc tịch Việt Nam đạt giải thưởng của Hội Nghệ sĩ nhiếp ảnh Việt Nam. Lễ trao giải và khai mạc triển lãm ảnh nghệ thuật quốc tế lần thứ 8 tại Hà Nội dự kiến được tổ chức vào đầu tháng 12 tới. When I was a small boy in England, my father always played music all day and usually all night. He had a big record collection. So from when I was just a small boy, I was dancing and singing, and so I loved lots of different types of music. But I really wanted to play music. I really wanted to be a musician, so when I was a boy I started banging the table and banging the pans and just making lots of noise. So my parents said, you know, we need to buy him a musical instrument. So they bought me a drum set, and I was this big when I had my first drum set. But then more and more I loved music, and then I met other musicians and started to work when I was older with bigger bands. And the first time I played my first show was I was 11 years old, and the other musicians were all older guys, so I was very nervous, but I did okay. So music is really a part of what I am. Music is my life, you know, my music and my family is everything for me. Sinh ra và lớn lên ở nước Anh,
Brett Taylor Holmes có một tuổi thơ tràn ngập âm nhạc. Tuy nhiên, khi trưởng thành và rời cổng trường đại học, Brett lại trở thành một nhà sản xuất và điều hành máy quay của BBC. Bên cạnh đó, ông cũng là người lập trình và tạo ngân sách, nhân sự cho các bộ phim và truyền hình sản xuất tại Anh và một số nước khác. 25 năm làm việc trong một hãng thông tấn xã quốc gia của Vương quốc Liên hiệp Anh và Bắc Ireland đã cho Brett đi nhiều và có nhiều kiến thức hiểu biết. Và Việt Nam, một sức hút kỳ lạ đối với người đàn ông đến từ nước Anh này. There's a very famous book about Vietnam. It's called The Quiet American. And I love this book by Graham Greene, and it describes the love affair between an Englishman and a Vietnamese girl. And I read this book many, many years ago, and I thought Vietnam is a very mysterious place. It's a very interesting place. And also I heard the people are wonderful people here. But also, I heard that Vietnam is growing. Vietnam is growing all the time into a big, strong country now. So those are the things I heard about Vietnam before. But I also heard about the beautiful girls in Vietnam too. Vậy là Brett đến Việt Nam, bỏ lại sau lưng những thành công trong lĩnh vực truyền hình và phim ảnh ở Anh. 25 năm kinh nghiệm cũng giúp ông dễ dàng có được một công việc ở đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh với vị trí là giám đốc đào tạo trước khi ông khám phá những điều mới mẻ để làm và vượt qua được những khó khăn đầu tiên ở đất nước này. I remember the first day I arrived at Tan Son Nhat Airport, and I left very cold London, and I arrived at Tan Son Nhat, and there were thousands of people at the airport, and it was so hot, and I'd got a jumper on, so it was really, really, really hot and so noisy. So I got into a car and drove to my hotel, and just the motorbikes and the streets, and I remember I saw 4 people on a motorbike, and I thought, this is a crazy place. But after a while, this Vietnam becomes home, really. And I met lots of great people very quickly, and made lots of friends. But I think, understanding the culture was the most difficult thing. Understanding not to get angry, because I know the Vietnamese don't like it when you get angry. And a few times I got angry. And so now it was just that. It was the culture, really, I found difficult to understand, how you do things very, very, very differently to, the way we do them in England. And my experience over the years showed me that, it does you no good to lose your temper. You've got to try and understand that you're in a different culture. And so I think my experience of that for 25 years and working with lots of different, very creative people helped me with that with Vietnam. Cuộc sống ở đất nước này và những lần tiếp xúc với người dân bản địa, Brett nhận thấy rằng nơi đây là một cơ hội mới cho Brett, là nơi mà ông có thể biến ước mơ âm nhạc từ nhỏ của ông thành sự thật, đặc biệt là đam mê với dòng nhạc jazz. Jazz bắt nguồn từ cộng đồng người châu Phi ở Hoa Kỳ cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20 và lịch sử kết hợp phát triển trong hơn 100 năm. Dòng nhạc jazz là sự pha trộn của nhạc blues và hòa âm trong nhạc cổ điển, sự trộn lẫn phức tạp trong tiết tấu của âm nhạc châu Phi và giai điệu theo lối ứng tác. Ở Việt Nam, phải đến đầu những năm 90, jazz mới thực sự xuất hiện với sự khởi đầu của nghệ sĩ ưu tú Quyền Văn Minh cùng với club đầu tiên về jazz ở Hà Nội. Cũng trong thời điểm đó, nghệ sĩ saxophone Trần Mạnh Tuấn là cái tên được biết đến nhiều
và tiêu biểu nhất trong dòng nhạc gia ở Việt Nam. I didn't really know about music so much in Vietnam. It seemed to be a lot of rock and heavy metal music, and I don't really like playing that. But, you know, over the few years I've been here now, I'm meeting more and more jazz musicians, foreigners, and also Vietnamese musicians that I'm now starting to work with. When I first got here, I worked with Tran Man Dun a few times, and he showed me there's a lot of good jazz here, a lot of good musicians, young guys and young girls as well, some very, very, very good singers in Vietnam. But over the years now, there are more and more people playing jazz and more people loving the whole culture of jazz. There's a whole culture that goes with jazz, not just the music. Cách đây gần 10 năm, đó là thời điểm mà âm nhạc Việt Nam đang trên đà phát triển. Tuy nhiên, dòng nhạc gia lại chưa có chỗ đứng trong lòng khán giả Việt Nam. Đó trở thành một thử thách không nhỏ đối với những ai muốn khám phá và chinh phục dòng nhạc này ở Việt Nam. Well, you know, the thing about jazz in Vietnam, people always say to me, oh, the Vietnamese, they don't know about jazz. It doesn't matter. The Vietnamese know about music, and the Vietnamese know what they like. So when we go and play here with my jazz band now, you see Vietnamese people dancing. Now that's something I don't... If you play heavy metal, it's usually for young people, you know, teenagers. If they play rock music, it's for teenagers. You play jazz, it's for everyone. So jazz is for young people, and it's for old people too. Most of the audience that we have are Vietnamese, not foreigners. So we see Vietnamese people, and they're listening and they're learning new things all the time because it's a growing country, you know, and you have new music here, and it's great to see young Vietnamese people starting to learn to play jazz. There's some good jazz musicians here now. Jazz is just music. Everyone loves music. Điều đặc biệt của Gia Việt là chúng ta có cơ hội được thưởng thức những bản nhạc Việt Nam trên nền nhạc gia. Đó là cách mà các nghệ sĩ nhạc gia tên tuổi như Trần Mạnh Tuấn hay Quyền Văn Minh đã làm để tạo sự gần gũi đối với khán giả Việt, để gia được phổ biến rộng rãi hơn ở Việt Nam. Nhưng đối với Brett Taylor Holmes, gia vẫn chỉ là gia, dù nó đi đến đất nước nào và có sự ảnh hưởng của nền văn hóa nào đi nữa. You can't say Vietnamese jazz or English jazz or American jazz. Jazz is jazz, really. But I met Tran Man Dun pretty much when I first came to Vietnam. And this is a guy who's just, he's blood, he's air, he's breathing, he's music. And he absolutely is in love with jazz and in love with music. And you know, if you see his daughter now, his daughter's also a great sax player. But he trained in America, from what I understand. So really, you know, I think he's tried for a long time to bring jazz to a more popular audience here in Vietnam. It's getting mixed now. Vietnamese musicians are playing with, you know, foreign musicians, as I said before, so we're exploring different music. Vietnamese musicians are starting to write their own music now, which is fantastic. So
So I think jazz has got a very, very good future here. One of the things that's important is we don't look at who's Vietnamese or who is English or who is American or whoever. We look at their music. So we don't care what country they come from if they can play. Jazz is jazz. Your musicians are a musician, whether they're black, white, green, pink or blue. They're still musicians, yeah? And jazz musicians are good learners. There's a lot to learn there. Đối với người nghệ sĩ Gia, âm nhạc luôn luôn thay đổi và sáng tạo mỗi ngày. Điều đặc biệt khiến Gia trở nên hấp dẫn đó là khi các nghệ sĩ nhận ra rằng mình không hề biểu diễn cho khán giả mà cho chính bản thân họ, là dành hết tình yêu và sự sáng tạo để thỏa mãn niềm đam mê âm nhạc của mình. Jazz is a very selfish art form. When I play drums, I don't play because I want them to hear me. I want to play because I want to do new things. And I know when I play with the bass player or the guitarist, he's trying to do new things all the time. And we work with each other. If the audience like the music, that's great. But jazz musicians are very selfish. We listen to what we're trying to be clever all the time, you know? That's what the audience like. The audience like to see good musicians and they like to see people working together. Để thỏa mãn niềm đam mê âm nhạc của mình và luôn có những sáng tạo mới mẻ, Brett đã thành lập ra 3 bản nhạc jazz với những phong cách khác nhau: Jamen, jazz funk và Tastes Like Chicken. Hầu hết các thành viên trong nhóm đều là những nhạc sĩ đến từ nhiều quốc gia khác nhau. Đó là lý do vì sao mà họ có sự kết hợp rất ăn ý trong những đêm diễn và mang đến cho khán giả những bản nhạc jazz đầy màu sắc, từ cổ điển, truyền thống đến hiện đại. Thậm chí họ chẳng cần đến một buổi tập luyện và hầu hết đều là những cảm xúc jazz được thăng hoa một cách ngẫu hứng. We don't rehearse a lot. I don't like rehearsing. In fact, a lot of people don't like rehearsing. We just know what to do, because when you're a jazz musician or a blues musician, you're usually at a good level
as a musician. You can play very well. So when you play with another good musician who's also very good, it's not so difficult. It usually just fits together quite well. And because the reason if it doesn't is because someone can't play really well. People can just play a few chords, can't play jazz. But if you're at such a good level, it's easy then, because that means you've played a lot, you have a lot of experience. And certainly all the guys I play with have had a lot of experience as musicians. So it's easy. And we all know the tunes, we all know the songs. In jazz there are, 100 songs that we already know. Ban nhạc của Brett có khá nhiều đêm diễn về ra ở các câu lạc bộ và quán bar, dù đây là những nơi mà thù lao trả cho họ không cao như khi tham gia vào các sự kiện văn hóa lớn. Nhưng đó là những tụ điểm âm nhạc mà họ, cũng như các nghệ sĩ gia, luôn được thể hiện hết mình với niềm đam mê của mình mỗi đêm. So yeah, it certainly will. Now there are more and more bars opening here, more and more clubs that want jazz. The music industry, the music scene in Vietnam now is better than England. It's better than England and probably better than America. There are more bars and clubs and stages and concerts and events, everything. So there's a lot of work here if you're a musician now. It's good. Not so well paid, but it's a good place to play. Đó cũng là một điều mà Brett trăn trở khi ông hoạt động trong làng jazz Việt Nam. Trong khi nhu cầu thưởng thức dòng nhạc này ở Việt Nam càng cao, mà tài năng jazz ở Việt Nam, nhất là tài năng trẻ, còn rất ít ỏi và chưa có một trường đào tạo nào chuyên biệt về dòng nhạc này. Bên cạnh đó, sân chơi của jazz mới chỉ dừng lại ở biểu diễn giao lưu ở tụ điểm âm nhạc nhỏ như các quán bar, club, phòng trà. I want that to come into the streets, I want a jazz festival. One of the things I would love to have is the Ho Chi Minh City International Jazz Festival. They have one in Singapore, they have one in Indonesia, they have one in Malaysia, Thailand. Why does Vietnam now not have a jazz and blues festival? We really need to have an international jazz festival in Saigon. Bring the musicians in from America, bring the musicians in from England and from France. Như rất nhiều nghệ sĩ jazz trên thế giới đã từng cảm nhận, jazz là tiếng nói về quyền con người. Đối với Brett Taylor Holmes, jazz không chỉ vậy mà còn hơn thế nữa. Nó là tiếng lòng, là tâm tư xúc cảm mà ông muốn chia sẻ với người Việt Nam. Từ khi còn ở Anh, Brett Taylor Holmes đã dành một cái nhìn thiện cảm của ông với người con gái, người phụ nữ Việt Nam. Qua bộ phim Người Mỹ trầm lặng, ông đã có cơ hội gặp nữ diễn viên Đỗ Hải Yến, một cô gái nhẹ nhàng điềm tĩnh. Khi đến Việt Nam, ông đã lấy vẻ đẹp đó làm tiêu chuẩn cho mình và hy vọng sẽ có thể lấy được một cô vợ Việt như thế. So I came to Vietnam, I thought I'm going to find a girl that's like Đỗ Thị Hải Yến. And then I realized that actually they're not soft and calm, they're actually quite angry and very jealous. So I met lots of beautiful girls, they were very nice. But the problem was I thought, I need to marry a special girl because I was a bit older. I think I need to marry a special girl. So I met my wife, Miss Hung, and I thought she was the naughty, loud girl. And because there were three friends, and she was the loud one. She was the one always naughty and laughing.
So I thought, I like her. Every day she would drive from where she lived for 1.5 hours to my house, and she would cook and clean and iron my shirts. And every day when I came home from work, everything was done, and then she would drive back home at 9 o'clock at night to her family. 1.5 hours. Next day, she would be there every single day for, I think, a year. So I thought, okay, this is good. This girl, she's a good girl, yeah. So so I asked her to marry me. Kết quả tình yêu của Brett và Hương là hai đứa trẻ đáng yêu và ngộ nghĩnh, William 4 tuổi và Gracie 1 tuổi. Trong suy nghĩ của Brett, hai con của ông đang sống ở Việt Nam và cũng chính bởi tình yêu ông dành cho mảnh đất này, ông luôn hy vọng những giá trị tốt đẹp nhất của người Việt là nền tảng cho con cái của ông sau này. Vietnamese culture is very, very, very important. I would think Vietnamese culture is probably more important than my English culture, whatever that is. Because I like the values that you have towards your parents. I know in England, often when parents get old, we put them away. We don't want them anymore because they're maybe not so good in the head. So we put them away. And you don't do that in Vietnam, and I love that. Children are born and the parents really look after the children well. And then when the parents get old, the children then look after the parents. That seems normal to me. That seems the right thing to do. I look after my children now till they're 18. And then when I'm old, they look after me. That seems like... So that culture I like. I like that culture. I think it's a good thing for people. Ông xã mình rất là thích truyền thống của người Việt Nam, như là con cái lớn lên thì chăm lo cho bố mẹ, chứ không giống như ở một số nước khác là đủ tuổi rồi thì lớn lên là rời cha mẹ đi ra ngoài sống. Nhưng mà ông xã mình là rất là thích là con cái lúc nào cũng gần gũi với cha mẹ. Đó là lý do là ông xã mình gửi con của mình vào trong trường Việt Nam học để nó biết được những cái truyền thống văn hóa của người Việt Nam. I love this country and I never want to leave this country. This now feels like home to me. It feels like where I'm from. It feels like where I live. So Vietnam's in my heart. It's always Vietnam gets into your blood after a while. It gets into your soul. I like to see traditional Vietnam, but I also like new Vietnam as well. But I like the Vietnam of 50 years ago. I like that Vietnam, still there.